huyệt thận du BL23. Vị trí: huyệt thận du BL23 nằm ngang mức bờ dưới mỏm gai L2, tương ứng vùng khe L2, L3. Trên đường nửa bả, tuyến tham chiếu 1,5 thốn tính từ đường giữa lưng. Cách lấy huyệt: xác định mỏm gai L2. Cách 1. Qua mỏm gai C7. Mỏm gai C7 thường nhô cao nhất, dễ sờ thấy. Khi cử động cổ, mỏm gai C7 vẫn di động, nhưng kém rõ hơn các mỏm gai đốt sống cổ phía trên. Các mỏm gai đốt sống ngực phía dưới hầu như không di động. Mấu gai của L2 là mấu gai thứ 14 bên dưới C7. Cách 2. Qua bả vai. Người bệnh đứng hoặc ngồi thẳng, hai tay buông thõng tự nhiên. Mép trên của góc trong xương bả vai tương ứng mỏm gai T2. L2 nằm dưới T2, 12 đốt sống. Góc dưới xương bả vai tương ứng mỏm gai T7. L2 nằm dưới T7, 7 đốt sống. Cách 3. Qua xương sườn 12. Xác định vị trí khớp của xương sườn dưới cùng, xương sườn số 12, xác định T12. L2 nằm cách dưới T12, 1 đốt sống. Cách 4. Qua đường Triphie. Qua hai điểm cao nhất của mào chậu, xác định đường Triphie đi qua mấu gai L4. L2 là đốt thứ hai phía trên L4. Xác định đường bả, đường nửa bả. Theo quy ước, khoảng cách từ đường giữa lưng, đốc mạch đến bờ trong xương bả vai là 3 thốn. Đường bả chạy song song với đường giữa lưng đi qua bờ trong xương bả vai, cách đường giữa lưng 3 thốn. Đường nửa bả cũng chạy song song với đường giữa lưng, nằm ở nửa khoảng cách này, tương ứng 1,5 thốn tính từ đường giữa lưng. Xác định huyệt: từ khe L2, L3, bờ dưới mỏm gai L2, xác định đường ngang tham chiếu. Điểm giao với đường nửa bả là vị trí huyệt thận du BL23. Neo điểm cùng mức với khe L2, L3. Trên đốc mạch, huyệt mệnh môn GV4. Trên đường nửa bả, thận du BL23. Trên đường bả, trí thất BL52. Cùng trên đường nửa bả với thận du BL23. Tam tiêu du BL22 cao hơn một khe L1, L2. Khí hải du BL24 thấp hơn một khe L3, L4. Tác dụng và chức năng chính: bổ thận khí, điều hòa âm dương thận, cân bằng thận âm, thận dương, cải thiện suy giảm chức năng sinh lý và năng lượng sống. Bổ thận tinh, ích tủy, nuôi dưỡng tinh khí, tăng cường tủy xương, cải thiện sức bền, trí nhớ và sinh lực nền tảng. Cố tinh, ích khí hạ nguyên, ổn định chức năng sinh dục và tiết niệu, giảm di tinh, tiểu đêm, tiểu nhiều. Ôn thận dương, tráng hỏa mệnh môn, làm ấm thận dương, cải thiện lạnh vùng thắt lưng, yếu chân và suy giảm sinh lực. Lợi thủy, thông điều thủy đạo hạ tiêu,
điều hòa chuyển hóa nước, giảm phù, tiểu khó và rối loạn bài tiết. Kiện cốt, mạnh gân xương vùng thắt lưng, cải thiện đau lưng mãn tính, yếu gối, thoái hóa cột sống và rối loạn vận động do thận hư. Ích tinh khí, khai khiếu tai, mắt, cải thiện thính lực, thị lực và các rối loạn ù tai, chóng mặt, mờ mắt do thận hư.